Tết về gói những yêu thương, sẽ chia chút lửa thảo đường đầu năm. Tết đã đến thật gần, và như mọi năm, chùa Thảo Đường lại gói 500 bánh tét và 200 bánh rau để tặng những người gặp duyên. Không phải là bánh chuyên nghiệp, trong một ngày gói hết 500 tẻ nếp có lẽ là điều khó tin phải không cả nhà? Với sự chỉ đạo tài tình của thầy Minh, với sự đồng lòng của những thiện nguyện viên đã góp phần làm nên thành công những nồi bánh tét truyền thống mang hương vị Thảo Đường không có nơi nào có. Biết ơn quý thầy, quý nhà hảo tâm, những mạnh thường quân, những thiện nguyện viên và những người hữu duyên đồng hành để Tết luôn hạnh phúc và ý nghĩa. Đầu tiên là lau lá chuối và xếp lá chuối cho nó gọn. Rồi nếp được hấp sẵn. Quý cô chú thì dùng nếp bỏ vào khuôn nhôm, hiện xuống, dùng một cái ống nhựa cho chính giữa để cho nhân vào, cho nhân nó không có bị méo. Đấy, cái ống nhựa mình để xuống, đó là vị trí của nhân, cho nhân đậu cái hầm chính bỏ vào chính giữa. Đấy, cô đang hầm nếp. Cô chú khác thì mỗi người mỗi khâu, cho nhân vào, bỏ lại. Lá đã lau sẵn, xếp gọn gàng. Đây là một nhóm khác dùng buộc lá, bó lá. Cả nhà, mỗi người một tay, góp lại những yêu thương, nhóm lên bếp lửa hồng, bánh thêm mùi nếp mới, mang tới niềm hân hoan. Thầy dạy bảo chúng con sống đạo nghĩa cho tròn, còn nơi đó chờ đợi nhưng nắng hạ chờ mưa. Đêm nay người giữ lửa, sưởi ấm lòng phương xa. Màu xanh tươi của lá với niềm tin nơi ta. Phút giao thừa vội vã, hai tóc bọc mưu sinh. Đâu là của riêng mình, trao nhau tình cảm mến. Xuân đã vừa chợt đến, gõ cửa khắp muôn nơi, xin nhắn gửi đôi lời chúc cả nhà ấm áp. Bên ngoài xanh lá chuối xanh, bên trong nếp đổ bơ hầm hạt tiêu. Gói nghĩa tình, gói yêu thương, dẻo thơm từ thuở, lan tiêu tới giờ. Đây là cảnh nấu. Sau 18 tiếng thì bánh mới được chín dẻo thơm ngon. Một bên bánh tét, một bên bánh ro. Thầy đã chuẩn bị rất là chu đáo. Đây cả nhà, bánh đã xong. Chúc cả nhà có một cái Tết đoàn viên. Happy New Year.